Mỹ và đồng minh đã đổ những khoản tiền khổng lồ vào các lực lượng Afghanistan trong gần 2 thập kỷ, tin rằng sẽ giúp chính phủ Kabul độc lập chống lại Taliban. Thế nhưng, các tay súng Hồi giáo đã giành chiến thắng chóng váng. Vì sao? Kabul thất thủ quá nhanh, thậm chí khiến chính quyền Washington bất ngờ, thế giới sửng sốt. Taliban đã toan tính điều gì nhằm từng bước chiếm trọn Afghanistan? Xin mời quý vị theo dõi điểm tin quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với chương trình Điểm tin quốc tế trên kênh FBNC. Mở đầu bản tin hôm nay, hãy cùng với chúng tôi theo dõi điểm nóng ngay sau đây để tìm hiểu các vấn đề trên. Chiến thắng chóng vánh của Taliban trong chiến dịch đánh chiếm Afghanistan trong 2 tuần không chỉ khiến thế giới sửng sốt mà còn đặt câu hỏi chua chát dành cho Mỹ và quốc gia Nam Trung Á. Vì sao lực lượng chính phủ được Mỹ và các đồng minh đầu tư hàng tỷ đô lại thất bại thảm hại? Theo AFP, về lý thuyết, quân chính phủ Afghanistan rất đáng gờm, áp đảo Taliban. Lực lượng có tới 300.000 quân, được phương Tây huấn luyện, cùng khí tài tân tiến trị giá hàng tỷ đô la. Riêng Mỹ đã chi 83 tỷ đô la và NATO hơn 70 triệu đô la cho lĩnh vực quốc phòng của Afghanistan kể từ năm 2001. Vì thế, khi Mỹ và Liên quân rút khỏi nước này vào cuối tháng 5, Washington và Kabul tin rằng quân đội sẽ chống trả mạnh mẽ. Tuy nhiên, chuyên gia cho rằng thực tế lại khác xa. Chính phủ của Tổng thống Ashraf Ghani được cho là quan liêu, tham nhũng, nhiều lãnh đạo tư lợi kém năng lực lãnh đạo, tạo dựng số binh sĩ ảo vì muốn làm đẹp hồ sơ. Các khoản tiền khổng lồ bị biên thủ, hoạt động rửa tiền đẩy mạnh. Cảnh sát không được trả lương trong nhiều tháng, binh lính thiếu lương thực, nước uống, đạn dược và vũ khí. Trong khi đó, theo William Meron, chuyên gia về xung đột tại Đại học Exeter, Anh cho biết, việc Mỹ vội vàng rút quân khỏi Afghanistan cũng là một đòn giáng mạnh vào tinh thần của lực lượng chính phủ Kabul, những người vốn đã nản lòng vì chiến tranh và giới lãnh đạo. Giới phân tích còn nhận định, chính phủ Afghanistan quá dựa dẫm vào Mỹ. Họ còn không thể triển khai các chiến lược riêng, đảm bảo an toàn cho người dân. Bởi vậy, khi mất đi chỗ dựa, chính phủ ngay lập tức thất bại và đầu hàng một cách nhanh chóng. Ngoài những yếu tố, xung đột kéo dài quá lâu cũng khiến chính quyền cũng như người dân Afghanistan mệt mỏi, chán nản. Ước tính, trên 160.000 người Afghanistan đã thiệt mạng, bao gồm cả dân thường lẫn lực lượng an ninh và Taliban. Trên 5.000 lính viễn chinh đồng minh tử trận, hàng nghìn tỷ đô la đã đổ vào cuộc chiến trong 2 thập kỷ qua. Liên Hợp Quốc cũng tính toán có khoảng 27 triệu người dân Afghanistan đã phải rời bỏ nhà cửa, đi khỏi đất nước. Trái ngược với đội quân chính phủ rệu rã, mất nhuệ khí là một Taliban đầy quyết tâm và tính toán. Trung tâm chống khủng bố Mỹ tại Học viện Quân sự West Point ước tính Taliban có khoảng 60.000 tay súng. Bên cạnh đó là mạng lưới chân rết với các nhóm vũ trang và những người ủng hộ Taliban, đưa quân số của phong trào này có thể vượt quá 200.000 người. Theo AFP, vốn dĩ hiểu rõ tình hình của lực lượng thân chính phủ, Taliban đã tiến hành các thỏa thuận ngầm, mua chuộc, dàn xếp đầu hàng từ rất lâu trước khi chiến dịch tấn công chớp nhoáng bắt đầu từ hồi tháng 5. Liền đó, Taliban tấn công dồn dập, giành lại quyền kiểm soát ở nhiều khu vực của Afghanistan. Chiến thắng nối tiếp càng giúp cho nhuệ khí chiến đấu của họ gia tăng gấp bội. Theo AFP, đáng lưu ý là những hình ảnh từ cuộc tấn công cuối cùng ở thủ đô Kabul không phải là khung cảnh chiến tranh đẫm máu, mà là Taliban và các quan chức chính phủ ung dung ngồi thông báo chuyển giao quyền lực cho nhau. Quý vị vừa theo dõi điểm nóng trong ngày của FBNC. Còn bây giờ, từ khóa với hơn 200.000 lượt tìm kiếm là Greg Abbott, thống đốc của bang Texas, người đã phản đối yêu cầu đeo khẩu trang bắt buộc vừa mắc Covid-19 vào ngày 17 tháng 8. Văn phòng thống đốc bang Texas cho biết ông Greg Abbott hiện có sức khỏe tốt và không có triệu chứng gì. Ông đang cách ly trong dinh thự và đã tiêm vaccine Covid-19 đầy đủ. Thống đốc còn đăng lên mạng xã hội rằng, tôi xét nghiệm hàng ngày và hôm nay là ngày đầu tiên tôi dương tính. Trước đó, vào tối ngày 16 tháng 8, ông Abbott đã phát biểu trước đám đông hàng trăm người tại một sự kiện của đảng Cộng Hòa. Ông và rất nhiều người tham gia đều không đeo khẩu trang. Hiện những người có tiếp xúc gần với thống đốc đã theo dõi sức khỏe. Được biết, thống đốc Abbott hồi tháng 5 có cấm các địa phương ở Texas đưa ra yêu cầu đeo khẩu trang bắt buộc, dù ông đã phải xin hỗ trợ y tế khẩn cấp nhằm chống lại đà tăng ca nhiễm nCoV vì biến chủng Delta. Vừa rồi là phần điểm nóng và từ khóa trong ngày. Tiếp tục chương trình, xin mời quý vị sẽ cùng FBNC cập nhật những diễn biến mới nhất về tình hình các khu vực trên thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Biden đã giảm xuống mức đáng kể từ khi ông nhậm chức sau khi chính phủ Afghanistan được Mỹ hậu thuẫn sụp đổ. Theo đó, có 46% người Mỹ trưởng thành tán thành hiệu quả làm việc của Tổng thống Joe Biden.
Đáng chú ý, hãng AFP hôm nay đưa tin chính phủ Mỹ thừa nhận Taliban đã lấy được số lượng lớn khí tài quân sự của Mỹ sau khi giành kiểm soát Afghanistan. Nhà Trắng đổ lỗi quân đội Afghanistan đã giao nộp vũ khí mà không hề giao tranh. Theo báo New York Times vừa hé lộ, Tổng thống Joe Biden đã đánh giá thấp cảnh báo của quan chức tình báo Mỹ rằng Taliban sẽ nhanh chóng giành kiểm soát trên toàn Afghanistan. Tờ báo cho rằng nhiều bản đánh giá tối mật đã được trình lên cho chính quyền ông Biden suốt nhiều tháng qua về khả năng lực lượng an ninh Afghanistan không kháng cự Taliban. Theo một nhà ngoại giao hàng đầu của EU vừa cho biết, Liên minh châu Âu không có kế hoạch ngay lập tức công nhận Taliban sau chiến thắng của họ ở Afghanistan, nhưng sẽ nói chuyện với các chiến binh để đảm bảo rằng công dân châu Âu và những người Afghanistan đã làm việc với EU có thể rời đi một cách an toàn. Xin được chuyển sang tình hình ở các khu vực khác. Phát ngôn viên cơ quan phòng vệ Đài Loan Sử Thuận Văn cho biết đã nắm rõ diễn biến ở khu vực khi Trung Quốc thực hiện các cuộc tập trận bắn đạn thật, đồng thời nhấn mạnh Đài Bắc đã thiết lập các kế hoạch ứng phó trước màn uy hiếp từ phía bên kia eo biển. Thưa quý vị, Nhà Trắng vừa qua đã bác bỏ chỉ trích từ truyền thông Trung Quốc cho rằng việc Mỹ rút quân khỏi Afghanistan báo hiệu cam kết suy yếu của Washington với Đài Loan và các đồng minh khác. Theo đó, Mỹ nhấn mạnh cam kết với đồng minh và đối tác là bất khả xâm phạm và vẫn sẽ luôn như vậy. Hơn thế, mới đây, một tổ chức phi lợi nhuận hỗ trợ chính quyền các bang của Mỹ đã thông qua một nghị quyết khuyến khích mỗi bang thành lập văn phòng đại diện tại Đài Loan để tăng cường quan hệ kinh tế và thương mại song phương. Nghị quyết cũng mở đường để hai bên đạt được các thỏa thuận cùng công nhận giấy phép lái xe của nhau. Ở một diễn biến khác, vừa qua Mỹ đã lên tiếng báo động khi Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế cho rằng Iran đã đạt tiến triển trong làm giàu uranium bất chấp những cảnh báo của phương Tây. Washington hối thúc Iran quay trở lại đàm phán về khôi phục thỏa thuận hạt nhân. Mới đây, đặc khu trưởng Carrie Lam cho biết Hồng Kông có thể sẽ cắt đứt quan hệ với một hội luật sư nếu tổ chức này dính líu đến chính trị. Những bình luận của bà Lam được đưa ra trước cuộc bầu cử ngày 24 tháng 8 cho 5 ghế trong hội đồng của Hiệp hội Luật sư Hồng Kông. Tiếp tục chương trình là một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, mới đây, quỹ Temasek đã có một sáng kiến mỗi hộ gia đình ở Singapore có thể nhận miễn phí 50 khẩu trang y tế và 25 khẩu trang N95 tại các siêu thị và trung tâm thương mại kể từ ngày 26 tháng 8. Thời gian phân phối khẩu trang sẽ kéo dài trong vòng 1 tháng. Cơ quan quản lý y tế của Vương quốc Anh mới đây đã phê duyệt sử dụng vaccine Moderna để tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi nhằm đảm bảo an toàn cho tất cả khi quay lại trường học. Theo đó, việc tiêm vaccine cho nhóm tuổi này là an toàn và hiệu quả. Chính quyền của Tổng thống Joe Biden có kế hoạch gia hạn các yêu cầu về việc đeo khẩu trang kéo dài cho đến ngày 18 tháng 1 năm 2022. Các hãng hàng không lớn của Mỹ đã được thông báo về kế hoạch gia hạn này. Thưa quý vị, cháy rừng ở Condor ở California đang tiếp tục hoành hành và phát triển với tốc độ đe dọa. Lệnh sơ tán mới đây được ban hành khi lửa bùng phát ở hạt El Dorado ở California. Theo Cơ quan Năng lượng Quốc tế, thủy điện là nguồn năng lượng không phát thải hàng đầu trên thế giới và chiếm gần 16% sản lượng điện trên thế giới. Tuy nhiên, hạn hán do biến đổi khí hậu đã gây ra những gián đoạn khá lớn, có thể gây rủi ro cho hệ thống thủy điện toàn cầu. Theo giới chức Haiti, cập nhật đến ngày 17 tháng 8, số nạn nhân tử vong do động đất mạnh 7,2 độ Richter vào cuối tuần trước ở miền Tây Nam đã lên tới 1.941 người. Các nước cũng tăng cường viện trợ thực phẩm và y tế cho nạn nhân trong thảm kịch tàn khốc. Theo Reuters, một số người đã tập trung vẫy những lá cờ Taliban tại cửa khẩu hữu nghị nối giữa Afghanistan và Pakistan ở thành phố Chaman. Đây là hành động chào đón các tù nhân vừa được Taliban phóng thích ở căn cứ cũ của không quân Mỹ Ghaparam. Đối với phiến quân Taliban ở Pakistan cho biết 780 tù nhân của lực lượng này đã được thả ra vô điều kiện. Cũng liên quan đến tình hình ở Afghanistan, một nhân chứng đã nói với Reuters rằng không có phụ nữ hay trẻ em nào được nhìn thấy trên đường phố Kabul vào những ngày qua. Tuy nhiên, nhân chứng cho biết lực lượng Taliban hiện tại có vẻ tử tế và không phải là nhóm bị buộc phải từ bỏ quyền lực vào năm 2001. Còn bây giờ như thường lệ là một số thông tin kinh tế nổi bật. Thưa quý vị, tại Indonesia, Bộ trưởng Công nghiệp nước này đã công bố chiến lược thay thế 35% hàng nhập khẩu vào năm 2022 nhằm tăng khả năng tự chủ. Theo đó, Indonesia sẽ ưu tiên cắt giảm các mặt hàng nhập khẩu có giá trị lớn trong năm 2019 như máy móc, hóa chất, kim loại, v.v.
Mới đây, Phòng Cảnh sát quận Gangnam phía nam thủ đô Seoul bắt đầu điều tra giám đốc McDonald's Hàn Quốc về cáo buộc vi phạm luật vệ sinh thực phẩm sau khi Ủy ban Quyền công dân và chống tham nhũng nhận được thông tin từ một nhân viên của công ty và đã chuyển vụ việc cho cảnh sát vào ngày 14 tháng 8. Mới đây, T-Mobile chính thức phản hồi về việc hacker tuyên bố lấy được dữ liệu của 100 triệu người dùng. Theo đó, nhà mạng lớn thứ hai tại Mỹ xác nhận đã xảy ra truy cập trái phép vào một số dữ liệu của họ. T-Mobile đang khẩn trương điều tra vụ việc. Thưa quý vị, Pfizer và Moderna đã cùng nhau đạt được hơn 60 tỷ đô doanh thu vaccine COVID-19 trong năm 2021 và 2022. Vừa qua, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ đã cho phép tiêm thêm một liều vaccine tăng cường từ Pfizer và Moderna cho những người có hệ thống miễn dịch bị tổn thương. Trong tương lai, giới phân tích dự báo Pfizer, BioNTech và Moderna kiếm thêm lần lượt 6,6 tỷ đô và 7,6 tỷ đô, chủ yếu là từ doanh số của mũi vaccine tăng cường. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế trên kênh FBNC. Để kết thúc chương trình, xin mời quý vị cùng khám phá một lễ diễu hành thú vị ở Paris trong phần giải trí cuối ngày. Khoảng 700 chiếc xe ô tô cổ diễu hành trên các con phố ở thủ đô Paris, Pháp trong sự kiện diễu hành xe cổ thường niên ở Paris mang tên Summer Crossing ở Paris, tạm dịch là Paris giao lộ mùa hè. Khởi hành từ lâu đài Vincennes, phía đông Paris vào khoảng 8 giờ sáng, đoàn diễu hành di chuyển qua các địa điểm nổi tiếng như tháp Eiffel, Khải Hoàn Môn hay Vương cung Thánh đường Sacré-Cœur của Montmartre. Điều thú vị là mọi người vẫy tay chào bạn. Thường thì không ai vẫy tay chào khi bạn đi xe hơi cả, nhưng với xe cổ, bạn được chào đón liên tục. Điểm đến cuối cùng của đoàn diễu hành là Moudon, phía tây nam Paris. Chúng tôi đến từ Amsterdam, Hà Lan với chiếc 1967 Triumph. Chúng tôi đã lái 500 km để đến đây. Chúng tôi hy vọng thời tiết sẽ rất hoàn hảo, nhưng hơi tiếc là trời mưa. Dù sao thì hôm nay cũng rất tuyệt vời. Bản tin điểm tin quốc tế đến đây là kết thúc. Xin chúc quý vị sẽ có một buổi tối vui vẻ và hẹn gặp lại quý vị vào lúc 20 giờ cũng trên các nền tảng của FBNC. Ngọc Nhi xin chào và hẹn gặp lại.